xuống á hai tay lên cao thì nó hít thì wow hai tay chắp tay thở ra từ bên trái bend your body left side 1 2 3 4 5 6 thì nó hít thở ra đôi bên 1 2 3 4 5 6 thì nó hít thì wow thở ra quay trái tay chạy xuống lưng thẳng lên sau hít thở bên thoáng cổ 1 2 3 4 5 6 thì nó hít thì wow thở ra đôi bên tay phải xuống lưng thẳng lên sau 1 2 3 4 5 6 thì hai tay lên mầm lên chuột slowly thì gập lưng arch back go lên push your hip forward thở ra thì mầm xuống hai tay sang ngang cầm xuống nước xuống mầm xuống drop your hip thì tiếp thì nó hít thì wow hai tay lên cao mầm lên chuột thì gập lưng go back mầm xuống hai tay sang ngang từ đầu xuống cô lên thở ra xuống nào hít thì wow hai lần nữa hai tay lên cao từ mầm lên chuột hai tay thẳng thở ra cúi xuống hai tay sang ngang cầm xuống nút xuống một lần nào hít thì wow one more hai tay lên cao từ mầm lên chuột push your hip forward thở ra từ xuống cô lên hai tay sang ngang open your hands slowly lần cuối last rồi nào hít thì wow hai tay lên từ mầm lên chuột đừng quên hold is there 1 2 3 4 5 6 thở ra hai tay sang ngang đầu xuống em bé hít thở bên thẳng 1 2 3 4 5 6 từ nín thẳng để nào hít thì wow mèo hai tay lên chuột slowly từ tay thẳng lưng thẳng đầu lên thì nào hít thì wow mặt mình lên cô lên thở ra đầu xuống nên xuống một lần nữa nào hít thì wow one more thở ra từ xuống lần cuối last rồi nào hít thì wow nhìn lên từ lưng xuống đầu lên 1 2 3 4 5 6 thở ra đầu xuống sit bừng hop bừng squeeze your belly roll your back 1 keep normal breathing 2 3 4 5 6 từ nín thẳng then slowly từ cross your leg then từ more tay slowly open your hand then now hít từ wow tay thẳng nín thẳng thở ra hai tay gập cầm xuống ngực xuống bend your elbow drop your chest drop your chin chân lên now hít từ wow tay thẳng đầu lên nín thẳng look forward thở ra hai tay gấp cầm xuống ngực xuống drop your chest drop your chin now hít thì wow cô lên hai lần nữa two more thở ra gập tay slowly cầm xuống ngực xuống nên thẳng cô lên now hít thì wow một lần nữa one more thở ra từ xuống tay quay chấp cô ok slowly cô lên
Now hít đi vào lên. Thò cho từ từ xuống. Chừng quên hold is there của tốt. Cô lên chơi. Một. Cho đấy. Hai. Ba. Bốn. Nhìn thấp. Năm. Sáu. Thì nào hít đi vào. Thò cho em bé mầm xuống. Thả lập. Relax. Hít thở bình thường. Tay thẳng lưng thẳng. One. Two. Three. Four. Five. Six. Từ từ mèo nín thở. Then now hít thở ra mầm lên quay ngược. Then now hít thở ra come to downward facing dog. Mầm lên tay thẳng chân thẳng. Từ từ quay xuống cột chân xuống. Slowly từ từ cột chân xuống. Drop your heels. One. Hít thở bình thường. Two. Three. Four. Five. Six. Chân phải lên cao. Then now hít thở vào. Thò ra chân phải lên chút, chân chạy gối xuống, đầu lên nín thẳng. Then slowly tay chạy nằm gối phải lên cao, mầm xuống, mắt ninh lên, cô lên slowly từ từ. One, two, three, four, five, six. Hai tay lên nín thẳng. Then now hít thở ra bên trái nín bên trái. Look at the left side. Hai tay sang ngang. One, two, three, four, five, six. Từ từ mầm lên, chân phải thẳng, tay chạy xuống. Slowly từ từ gập lưng cô về. Cô lên trời. One, two, three, four. Chân thẳng chơi chân thẳng. Five, six. Then now hít từ vào hai tay lên nín thẳng. Từ từ nín tới thò ra tay phải gặp chân thẳng, tay chạy lên, mắt nhìn lên, cô lên slowly từ từ. Tay gặp chân thẳng. One, two, three. Chân thẳng cô lên. Four. Chân phải thẳng. Five, six. Từ từ tay chạy sau. Then từ từ xoay tay hai tay đằng trái. Slowly có chân phải thẳng. Quay chạy lên, mắt nhìn lên, cô lên, không làm được, chân gập, ok. One, cô lên từ từ quay chạy lên, nục lên, lift your chest up. Two, three, four, five, six. Hai tay xuống nín thẳng, chân phải sau. Then now hít thở ra, quay ngược down dog, mầm lên, hít thở bên thẳng. Cô lên chơi. One, two, three, four, five, six. Đôi chân chân chạy lên cao. Then now hít thở vào chân thẳng. Thở ra lên chuột, chân phải gối xuống. Tay phải nằm gối chạy, tay chạy lên cao, mặt tính lên, chừng quên hold straight từ từ mầm xuống. Tay chạy lên. One, two, three, four, five, six. Hai tay lên nín thẳng. Then now hít thở cho bên phải, hít thở bên thẳng, right side. One, two, three, four, five, six. Mom lên, chân phải thẳng, hai tay sang ngang. Tay phải xuống, chân phải nằm gò chân slowly từ từ chân thẳng, chân chạy thẳng. Cô lên, xoay quay mắt nhìn lên, chừng quên. One, cô lên. Two, hít thở bình thường. Three, four, five, six. Rồi now hít thở vào, lên hai tay lên, chân chạy thẳng,
thòจะไตใจกับไตไฟเล่นมัดหนึ่งเล่นจงเวทจันทังโกเล่น one keep your left leg straight two three จันทังไตกับ four จันทัง five six ไตไฟสาวหายใจสวยไตดังไตจอย slowly to the god จันใจทังไวไฟเล่นนุกเล่น lift your chest up คำลำดูกับจันโอเค one two three four five six หายใจสวงนินทางจันใจสาวมัมเล่นเดินเอาฮิตทอจาเวงกอกฮิตทวินทอง one two three four five six embed เดินเอาฮิตทอจา just relax มัมสวง embed ทาลัมฮิตทวินทอง relax mode high